Hi, chào mừng các bạn quay lại với kênh Sâu Ngủ Vancouver. Ngày hôm nay, người dành cả thanh xuân chỉ để học lái xe sẽ nói với các bạn về việc thi lấy bằng lái xe ở Vancouver như thế nào. Mình lấy bằng lái xe ở Việt Nam chỉ 2 tuần trước khi bay sang đây. Và sang đây 1 năm mình mới bắt đầu thi lý thuyết rồi thi Class 7. Và bây giờ mình đang chờ để thi tiếp cái Class 5. Hy vọng cuối năm 2020 mình sẽ lấy được bằng Class 5 để dành chút thanh xuân ít ỏi còn lại cho việc khác. Trong video này mình sẽ giới thiệu với các bạn các bước cần thiết để lấy được bằng lái xe ở Vancouver và cả những tip, những điều mà mình ước gì mình đã biết được từ trước khi sang. Canada có rất nhiều tỉnh bang, mỗi tỉnh bang lại có một quy định khác nhau nên các quy định mà mình nói trong cái video này thì chỉ áp dụng cho Vancouver nói riêng và tỉnh bang British Columbia nói chung. Mình cũng để các đường dẫn đến các trang web của chính quyền ở bên dưới cái video để các bạn tham khảo nếu cần thiết nhé. Thắc mắc đầu tiên mà mình có trước khi sang là bằng lái xe ô tô ở Việt Nam có được dùng ở bên này không? Câu trả lời phụ thuộc vào loại visa của bạn. Nếu bạn đi bằng visa du lịch thì bằng lái xe của bạn có thể được dùng để lái trong tối đa 6 tháng. Và bởi vì mỗi lần sang, theo quy định thì visa du lịch cũng chỉ được ở lại tối đa 6 tháng ở Canada. Thế nên có thể hiểu là khi bạn đi du lịch, bạn có thể dùng bằng lái xe của bạn. Nếu bạn là sinh viên quốc tế sang đây để học tập thì bạn cũng có quyền dùng bằng lái xe ở Việt Nam. Bạn nên cầm kèm theo cái bằng lái xe ở Việt Nam của bạn là bản dịch có công chứng ở bên này, các giấy tờ chứng minh tình trạng chẳng hạn như là visa, work permit và cả cái thẻ sinh viên của bạn nữa. Nếu bạn chuyển sang BC để sống, tức là các loại visa dài hạn như là visa đi làm việc, thì bạn chỉ có tối đa là 90 ngày để đổi từ bằng lái của Việt Nam sang bằng lái của BC. Tức là khoảng 3 tháng đầu thì bạn có thể dùng bằng lái của Việt Nam để lái xe trên đường. Thế nhưng sau 3 tháng nếu bạn chưa có bằng của BC thì bạn sẽ không được cầm lái nữa. Và bây giờ mình sẽ đi vào phần chính là phần nói về chuyện thi bằng lái xe ở Vancouver như thế nào nhé. Như các bạn thấy trên sơ đồ thì để hoàn thành quy trình bạn cần phải thực hiện 3 bước với tổng thời gian tối thiểu là 3 năm. Đầu tiên chúng ta cần thi lý thuyết gọi là Knowledge Test. Khi thi xong chúng ta sẽ được phát cái biển ghi chữ L màu đỏ để dán lên xe. Sau đó chờ tối thiểu 1 năm rồi lại thi thực hành để lấy bằng lái xe tập sự gọi là Class 7. Thi đỗ chúng ta sẽ được phát cái biển ghi chữ N màu xanh để dán lên xe. Và chờ tiếp tối thiểu 2 năm rồi chúng ta lại thi thực hành lần 2 để lấy bằng lái xe chính thức gọi là Class 5. Và khi thi đỗ lần này thì chúng ta đã hoàn thành nhiệm vụ. Nếu bạn có bằng lái xe ở Việt Nam trên 2 năm thì bạn sẽ được thi Class 5, tức là mức cao nhất ngay sau khi thi lý thuyết. Còn nếu bạn có trên 1 năm thì bạn sẽ được thi Class 7. Và có một điều đặc biệt là ngay cả bằng lái xe máy cũng được chấp nhận chứ không phải chỉ bằng lái ô tô đâu các bạn nhé. Mình biết rất nhiều người đã nộp bằng lái xe máy và gần đây nhất là một chị bạn của mình đã nộp vào tháng 1 năm 2020 và đã được chấp nhận để thi luôn Class 5. Vì thế nếu mà bạn nào từ Việt Nam chuẩn bị sang thì chú ý điểm này nhé. Để chuẩn bị cho phần thi lý thuyết thì các bạn có thể đến bất kỳ một trụ sở ICBC nào để lấy tài liệu học miễn phí. Đây là tài liệu bằng tiếng Anh. Mình thấy trên mạng có một số bạn đang bán bản dịch bằng tiếng Việt nhưng mà vì mình chưa dùng bao giờ nên mình cũng không dám khẳng định độ chính xác. Tuy nhiên nếu bạn nào cảm thấy việc đọc tiếng Anh là quá phức tạp thì có thể mua thêm cái bộ tài liệu bằng tiếng Việt để tham khảo. Trong quá trình thi chúng ta cũng có thể chuyển ngôn ngữ từ tiếng Anh sang tiếng Việt và ngược lại của từng câu hỏi một. Thế nên là cũng không phải quá lo lắng về chuyện ngôn ngữ khi mà thi lý thuyết. Khi đi thi các bạn cần mang đầy đủ giấy tờ đến trụ sở ICBC gần nhất, xếp hàng nộp lệ phí rồi vào thi. Chúng ta sẽ thi trên máy. Khi mà đủ được 80% số câu trả lời đúng là máy sẽ thông báo là chúng ta kết thúc bài thi ở đây. Và chúng ta sẽ ra để làm một bài test math rất là nhanh, kiểm tra xa gần, kiểm tra đọc số. Và chúng ta sẽ được chụp ảnh để lấy bằng. Sau đó họ sẽ phát cho các bạn một cái biển chữ L màu đỏ này. Các bạn sẽ bắt buộc phải dán cái biển này lên xe bất cứ khi nào các bạn lái xe. Bây giờ bạn đã có thể tập lái xe rồi nhưng mà có rất nhiều điều kiện kèm theo. Đầu tiên là chúng ta chỉ được lái xe khi bên cạnh có một người giám sát. Người giám sát này thì phải trên 25 tuổi và có bằng từ Class 1 đến Class 5. Chúng ta cũng không được sử dụng rượu bia trong lúc lái xe, tức là nồng độ cồn phải bằng 0. Không được dùng bất cứ một thiết bị điện tử nào. Nghĩa là bạn dùng Google Maps cũng là vi phạm dù cho là bạn có gắn cái điện thoại của bạn cố định lên trên xe đi nữa. Đấy vẫn là vi phạm. Và chúng ta cũng không được lái xe trong khoảng từ 12 giờ đêm đến 5 giờ sáng. Và yêu cầu cuối cùng là số hành khách tối đa trên xe là 1 ngoài bạn và người giám sát. Mình thấy theo như hướng dẫn là những người mới nên tập khoảng 60 giờ trước khi bắt đầu thi thực hành. Còn trong thực tế mình thấy mọi người thường học với thầy khoảng tầm 10 buổi. Có người ít hơn, có người nhiều hơn tùy từng người. Xong sau đó là tự tập.
Việc tự tập thì cũng tùy, nếu mà bạn vẫn trong 3 tháng đầu được dùng bằng lái xe ở Việt Nam thì bạn hoàn toàn có thể tự tập một mình. Còn nếu mà bạn cảm thấy không tự tin hoặc là bạn đã hết cái hạn 3 tháng đấy thì bạn bắt buộc phải tìm một người giám sát đủ điều kiện để ngồi bên cạnh bạn. Có thể không phải là thầy giáo, miễn là có bằng từ Class 1 đến Class 5 và trên 25 tuổi. Mà thực ra điều kiện quan trọng nhất là người đấy phải đủ dũng cảm để trèo lên xe cho bạn tập. Mình thì tập với thầy một số buổi để biết những cái quy tắc và những cái khác biệt lớn nhất ở Canada, xong sau đó mình tự tập cho lên tay dần. Và cuối cùng ngay trước khi thi thì mình quay lại tập với thầy, vừa để quen đường vừa để quen xe. Cái việc mà dùng xe nhà hay là xe của thầy thì mình sẽ nói sau nhé. Ở Vancouver có rất nhiều thầy giáo người Việt, thế nên bạn thích học bằng tiếng Anh hay là tiếng Việt thì đều được. Khác với ở Việt Nam thì ở đây không thi xa hình mà chỉ thi luôn trên đường thật. Tổng thời gian thi là khoảng 45 phút. Những người mà đã lái xe quen ở Việt Nam sang đây đương nhiên là nó sẽ thuận lợi hơn, thời gian học có thể rút ngắn. Thế nhưng lại có những cái khó khăn trong việc sửa những cái thói quen ở Việt Nam. Ví dụ như là ai quen đi trong cái đường Hà Nội hay Hồ Chí Minh giờ cao điểm thì thường có thói quen là già chân phanh và các xe đi rất là gần nhau. Thế nhưng sang đây ta luôn luôn phải giữ một cái khoảng cách đủ lớn để sao cho khi phanh gấp chúng ta cũng không đụng vào xe. Với các bạn biết là ở bên này thì chỉ cần một cái va chạm nhỏ cũng có thể ảnh hưởng đến bảo hiểm của chúng ta sau này. Nếu mà bạn thuộc diện không phải chờ thì ngay sau khi thi lý thuyết xong các bạn hãy lên website để đặt lịch thi thực hành. Thông thường chúng ta gần như là sẽ phải chờ ít nhất 3 tháng. Ví dụ bây giờ là tháng 1 thì thường các lịch từ bây giờ cho đến khoảng tháng 4 đã được đặt hết rồi. Và nếu mà trong năm các bạn có ý định thi thì theo cá nhân mình nghĩ là nên tránh khoảng từ tháng 11 đến tháng 2 ra. Bởi vì tháng 11, 12 thì mưa rất là nhiều, trời rất là nhanh tối, đi lại cũng khó khăn. Còn tháng 1, tháng 2 nếu mà thi vào cái ngày có tuyết thì nói chung là cũng khó khăn. Tất nhiên nếu mà thời gian của các bạn không cho phép thì thi vào 4 tháng này cũng không sao cả. Bởi vì là trong thực tế chúng ta vẫn phải đi những ngày mưa và những ngày tuyết mà. Nếu mà có nhiều lựa chọn về giờ thi thì mọi người cũng khuyên mình là không nên chọn vào giờ cao điểm. Ví dụ như là giờ đi làm vào buổi sáng hay là giờ tan học tầm 3 giờ chiều. Bởi vì là ở bên đây các bạn biết là người đi bộ là vua. Mà nếu mà đang trên đường chúng ta đi thi mà có các bé vừa mới ra khỏi trường học, tất nhiên là có bố mẹ với lại người hướng dẫn đi cùng, nhưng mà không phải lúc nào các bé cũng luôn ngoan ngoãn, và có thể có những cái chuyện bất thường, chẳng hạn các bé sang đường đột ngột hay là đang đi sang đường mà quay đổi hướng đi ngược lại đột ngột thì nhiều khi chúng ta không có kinh nghiệm thì chúng ta sẽ lúng túng khi mà xử lý và nó cũng ảnh hưởng đến kết quả bài thi của chúng ta. Khi đi thi thì chúng ta được toàn quyền chọn là thi bằng xe nhà hay là trường. Xe nhà thì có ưu điểm là thường sẽ có nhiều chức năng hơn và chúng ta quen hơn. Thế nhưng xe trường thì lại có phanh phụ và ga phụ. Và mọi người khuyên mình là nên dùng xe của trường, bởi vì là khi mà giám khảo lên xe, cái cảm giác có phanh phụ, ga phụ để họ can thiệp khi cần thiết sẽ làm cho họ cảm thấy an toàn hơn. Khi mình mắc một cái lỗi nào đó, nếu mà cái cảm giác của giám khảo là nó không an toàn thì giám khảo sẽ yêu cầu mình quay về ngay. Còn nếu mà giám khảo cảm thấy có thể tiếp tục thì họ sẽ chờ đến lúc mình hoàn thành bài thi thì mới kết luận là đỗ hay trượt. Tất nhiên mình nghĩ là những người mà đã được đào tạo để chấm thi thì sẽ cố gắng tối đa để giảm cái chủ quan cá nhân cái người chấm thi. Thế nhưng mà về mặt tâm lý thì mình nghĩ cái phân tích đấy cũng là rất là hợp lý. Mặc dù nó không được ghi bất cứ ở một chỗ chính thức nào, nhưng mà mình cũng nghe theo và mình đã thi xe của trường. Sau khi các bạn hoàn thành xong bài thi thực hành của Class 7, các bạn sẽ được phát một cái biển N màu xanh như thế này để dán lên trên xe. Và bây giờ các bạn đã được nới lỏng một số quy định khi đi trên xe. Ví dụ như là các bạn có thể lái xe mà không cần có người giám sát. Có điều là khi đấy thì bạn chỉ được chở một hành khách nếu không phải trong gia đình. Trong gia đình thì định nghĩa là gồm có ông bà, bố mẹ, anh chị em ruột, vợ chồng và con cái. Với những người đấy thì các bạn có thể chở bao nhiêu cũng được. Không có cái tài liệu chính thức ghi tại sao, nhưng mà mình thì nghe mọi người giải thích là thường khi mà chở người trong gia đình thì mình cũng cẩn thận hơn. Và mọi người trong gia đình thì cũng ít có xu hướng kiểu đi nhanh lên đi hay là thử đua xe xem nào, kiểu như bạn bè hay khích nhau ấy. Chắc vì thế nên là họ cảm thấy an toàn hơn và họ để cho mình có thể chở nhiều người. Ta cũng có thể đi tất cả các khung giờ chứ không bị giới hạn là không được đi vào ban đêm nữa. Nhưng mà ngoài ra những cái quy định chẳng hạn như nồng độ cồn bằng 0 hay là không được sử dụng thiết bị điện tử thì vẫn giữ nguyên như là cái level trước. Việc thi thực hành của Class 7 và Class 5 thì hơi khác nhau một chút, các bạn có thể tham khảo ở trong sách. Sau khi thi xong bằng Class 5, các bạn đã có bằng lái xe chính thức và coi như là được tự do. Các bạn không cần phải dán bất cứ một cái biển gì trên xe, các bạn cũng không cần phải có người giám sát, các bạn có thể chở bao nhiêu người cũng được, miễn là cái xe của bạn có đủ ghế. Các bạn cũng có thể dùng thiết bị di động, nhưng mà nói vậy thôi, thực ra vẫn là tự do trong khuôn khổ. Ví dụ như là bạn có thể dùng thiết bị di động,
nhưng bạn phải gắn nó cố định bằng thiết bị cố định ở trên xe. Trong quá trình lái bạn không được đụng vào cái điện thoại đấy. Ví dụ như là bạn có thể dùng Google Maps, nhưng mà bạn phải tìm đường, xác định điểm đến từ trước khi bạn bắt đầu lái. Và trong quá trình lái là bạn chỉ nhìn vào nó thôi. Còn nếu mà bạn dừng ở đèn đỏ mà bạn chạm tay vào điện thoại là bạn vẫn bị phạt như bình thường. Nồng độ cồn cũng được nới lỏng hơn một chút, là nếu thấp hơn 0,05% thì sẽ không bị phạt. Thế nhưng nếu từ 0,05 trở lên thì tùy là vi phạm lần thứ mấy và nồng độ bao nhiêu. Ví dụ như là lần đầu tiên nếu nồng độ thấp hơn 0,08% thì sẽ bị giữ bằng 3 ngày, nộp phạt và phí xử lý bằng tổng cộng khoảng 450 đô. Thậm chí nếu bạn bị thu xe thì bạn còn phải trả tiền giữ xe và vận chuyển xe trong 3 ngày đó. Còn nếu mà nồng độ cồn cao hơn 0,08% hoặc là bạn không chịu kiểm tra thì bằng sẽ bị giữ 90 ngày, còn xe bị giữ 30 ngày. Tiền phạt và lệ phí xử lý bằng 550 đô đã đành, mà còn cộng thêm cả phí vận chuyển rồi giữ xe nữa thì tổng khoảng 1.500 đô. Mà chưa hết, còn phải dùng một thiết bị để kiểm tra nồng độ cồn trước khi lái trong vòng 1 năm sau đấy. Nghĩa là bất cứ khi nào trước khi bạn khởi động xe thì bạn phải thổi vào cái thiết bị đấy và kết quả ok thì bạn mới khởi động được xe. Và cuối cùng còn có một loại phí hành chính gì đó khoảng 4.060 đô nữa thì bạn mới được lái xe trở lại ở BC. Nói chung là có rất nhiều quy định khác, các bạn sẽ thấy rất chi tiết trong sách. Chẳng hạn như là nếu trẻ em không ngồi ghế dành riêng thì phạt ra sao, không thắt dây an toàn thì phạt thế nào. Mình sẽ không nói chi tiết nữa nha. Có một chú ý nhỏ nữa là có một số nước mà có ký kết với Canada như Hàn Quốc hay là Thụy Sĩ thì bằng lái xe từ bên đấy mang sang đây sẽ được sử dụng luôn mà không cần phải thi lại. Nên nếu mà bạn nào không đi thẳng từ Việt Nam sang Canada mà đi từ một nước nào đó và đã có bằng lái xe ở nước đó thì có thể lên website để kiểm tra xem là nước đấy có thuộc trong cái danh sách ký kết không nhé. Đó là những thông tin mà mình nghĩ là cơ bản nhất về việc học và thi bằng lái xe ở Vancouver. Chúc mọi người thi cử thuận lợi, sớm lấy được bằng lái để đi nha. Hãy subscribe và bật thông báo để biết ngay khi mình ra video mới. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại.